Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi cắt đuôi gã hòa thượng, chiến hạm của Tần Mục lập tức xé gió lao đi. Tuy nhiên, nguy hiểm chưa dừng lại. Vừa bay được một đoạn, phía trước mặt bỗng xuất hiện một rừng kiếm băng khổng lồ. Ẩn hiện giữa rừng kiếm ấy là một cô gái mặc xiêm y xanh lam tên Ngọc Nga, dung mạo tuyệt mỹ nhưng lạnh lùng như băng tuyết. Nữ tử này phóng xuất nguyên khí, hóa thành những cánh tay khổng lồ, không ngừng vung vẩy để điều khiển trận pháp kiếm băng chém thẳng xuống chiến hạm của Tần Mục. Thế vậy, Tần Mục bẻ lái gắt gao né tránh. Cùng lúc ấy, hắn quay qua phía Hồ Linh Nhi thét lên: "Linh Nhi, mở toàn bộ hỏa lực đan lư, bỏ ngoài tai lời cằn nhằn của tiểu hồ ly về việc cạn kiệt dược thạch." Tần Mục giận dữ gọi: "Đỗ Thiên Ma Vương đâu?" Từ trong khoang tàu, Ma Vương uể oải bước ra, bày ra bộ dạng có đánh chớt cũng không thèm ra tay đáp: "Gọi ta có việc gì?" Thấy thái độ lồi lõm đó, Tần Mục nổi đoá quát: "Người muốn quỳ xuống liếm chân ta à? Không muốn liếm thì mau tới giúp." Đỗ Thiên Ma Vương cười lạnh nhưng vẫn bước tới lẩm bẩm: "Dù gì, ta cũng là chúa tể của Đỗ Thiên, người kêu ta tới cứu mạng ngươi, tốt nhất hãy nói một tiếng xin mời." Trán Tần Mục nổi đầy gân xanh, hắn gần giọng: "Mời." Đỗ Thiên Ma Vương vô cùng đắc chí, nó cười nhạt nói: "Rồi sẽ có ngày ngươi phải khuất phục trước ta." Nhưng thấy Tần Mục sắp bùng nổ cơn thịnh nộ, liền vội vàng giáng xuống một luồng hắc ma vụ, làm vấy bẩn đạo tâm của Ngọc Nga, khiến ả rơi vào dục vọng. Tăng nhân bán si lúc này vừa đuổi kịp, vung cửu hoàn thìn trượng đánh tan ma vụ, đẩy Ngọc Nga đang nhào vào ngực mình ra, quát: "Ngọc sư tỷ, tỷ đã trúng pháp thuật ma đạo, còn không mau tỉnh lại." Đám truy binh gồm thư sinh Lam Vũ và viên kiếm khách người khỉ Viên Sơn cũng hội quân. Viên Sơn điên cuồng tấn công, làm con tàu huyền thiết bị lọt gió, tốc độ giảm mạnh. Đúng lúc đan lư cạn kiệt dược thạch, tàu bắt đầu rơi tự do. Hồ Linh Nhi nhắc nhở: "Chúng ta hết dược thạch rồi, công tử không phát giác ra sao? Tàu của chúng ta đang bay thấp dần, không bao lâu nữa sẽ hạ cánh." Tần Mục quả quyết nói: "Linh Nhi, gọi con heo kia dậy, tới lúc hắn ra tay rồi." Tần Mục nhét Ma Vương Đô Thiên vào túi thao thiết, rồi cùng Linh Nhi nhảy lên lưng Long Kỳ Lân, tẩu thoát ngay trước khi con tàu đâm sầm vào vách núi nổ tung. Long Kỳ Lân vừa chạy vừa lào bầu: "Giáo chủ, Linh Nhi tỷ, các người ăn nhiều béo lên à, nặng hơn trước nhiều rồi." Chạy chưa được bao xa, Long Kỳ Lân lọt vào một trận pháp gồm hàng loạt tấm gương phản chiếu vô số luồng kiếm quang bủa vây từ mọi phía. Tần Mục dùng thiếu bảo kiếm phá trận nhưng bị đánh rơi binh khí, tức giận vì bị kẻ địch gọi là súc sinh. Long Kỳ Lân gầm lên, đánh vỡ nát trận pháp gương, hiện ra chân thân khổng lồ dài 40 trượng, khạc một trụ lửa thiêu rụi tầng mây và hạ sát luôn tên kiếm khách mai phục. Biết bộc lộ thực lực của Long Kỳ Lân sẽ dụ ra những kẻ thù mạnh hơn, Tần Mục đáp xuống một bãi chiến trường cổ ngập tràn hài cốt. Hắn dựng 4 tòa tế đàn bạch cốt để triệu hồi ma thần. Khi trận pháp đang rực sáng, một lão đạo nhân tay cầm phất trần xuất hiện nói: "Quả nhiên là ma đạo, trốn ở đây triệu hồi ma tộc. Các ngươi vẫn nói mình không phải ma đạo, vậy việc làm của ngươi lúc này có khác gì với ma?" Nói rồi, lão đạo nhân tung phất trần trói chặt 4 vó của Long Kỳ Lân. Thế vậy, Tần Mục lập tức thả Đô Thiên Ma Vương ra cùng 8 món bảo vật lấy được từ Lâu Lan Hoàng Kim Cung. Đô Thiên Ma Vương lao lên tấn công nhưng bị ảo ảnh quy bối thần nhân của lão đạo đập chìm vào lòng núi. Đúng lúc đó, ma thuật hoàn tất, một cự ma cao trăm trượng xuất hiện gầm thét: "Đám sâu bọ thế giới hạ đẳng này, hãy chuẩn bị đón nhận cơn thịnh nộ của Đô Thiên Hùng Bì Đại Ma Thần, ý Đô Thiên Lão Nhi." Hùng Bì Đại Ma Thần tung quyền đánh bay lão đạo nhân, ghim vào vách núi. Lão đạo đâm lém một kiếm xuyên tim ma thần, nhưng Hùng Bì Ma Thần cười dữ tợn quát: "Cơ thể này chẳng qua chỉ là một pho tượng ma thần mà thôi, cho dù ngươi có chém thủ cấp của ta thì cũng không làm gì được ta." Ngay lập tức, một đường kiếm quang xẹt qua thủ cấp của ma thần, đám cao thủ chân chính đã tề tựu. Nho sĩ Lưu Văn Thư vừa xuất hiện đã lớn giọng nói: "Lưu Văn Thư môn hạ cùng phu tử cùng Lý Tông xin bái kiến Thiên Ma giáo chủ." Tiếp theo là đạo Cô Thanh Ngư Tản Nhân, Phổ Thiên La Hán và La Tam Phá của Liên Hoa Đường. La Tam Phá chỉ mặt tiểu hồ ly mà nói: "Đúng rồi, hình như giáo chủ có một con tiểu hồ ly tinh. Từng đắc tội với Tề môn chủ, Tề môn chủ nói nhất định phải lấy mạng nó." Năm đại cao thủ khí thế ngút trời đồng thanh hô lớn vì chính đạo của nhân gian, rồi lao vào tấn công. Đáp trả lại, Hùng Bì Đại Ma Thần bốc cháy toàn bộ năng lượng thi triển sát chiêu Thiên Ma Vô Lượng. Trận cuốn phong chấn động phá nát sơn cốc, ép hàng loạt đại cao thủ cảnh giới thiên nhân thủ huyết gục ngã. Sau một hồi giao tranh quyết liệt, năng lượng cạn kiệt, Hùng Bì Ma Thần tan biến. Lão đạo nhân Khô Diệp cũng chốt hơi thở cuối cùng, Tần Mục không chần chừ, ném Đô Thiên lên lưng Long Kỳ Lân bỏ chạy thục mạng. Liệu rằng đoạn đường tiếp theo về quê ăn Tết của Tần Mục sẽ còn gặp phải những đại cao thủ nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.